Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have it. So beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her thank you.
chú rể cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh, ngựa ô rước dâu sẵn sàng thế bên kiệu vàng theo chàng về dinh. Đã sắp đặt thì hôm nay thì còn lại
bóng trâu, hóa quả, bánh rượu và bánh. Xin thưa về họ nhà táo, hôm nay là ngày đánh thăm của sự nhất trí và hoạt động của gia đình và có thể thái sở lý thị phương thực hiện. Tôi xin kính chúc là toàn bộ gia tộc của họ nhà táo và đồng thời gia đình cùng tổ ba của bạn luôn sức khỏe và luôn chào cùng nhau. Hôm nay thực ra mà nói thì hai cháu mà yêu nhau thì đủ thời gian đủ dài, nhưng mà nói chỉ rất là đẹp. Hôm nay bên họ của nhà gái là trên với cái tiền công đấy là tưởng nhảy lên cánh em tổ ba của bạn đều có mặt trong buổi hôm nay. Không giới thiệu còn nếu mà cái phần xin ngày này á, hôm nay là xin mời hai cháu đây. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm trời xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, bóc cô dâu ta xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguyên hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng.
ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đâm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống các bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm quê hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đắm sâu. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta
hơn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. La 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 la. La la la.
sang gọi đức tin lên ngôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Em bên anh chiều vàng thu rơi, ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng. Tân Lang, Tân Gia Nhân, Tân Lang Xuân Hùng và Tân Gia Nhân Ngọc Anh, hãy cùng nhanh chân bước lên sân khấu xin chào mọi người. Hạnh phúc nhất, sáng lạn nhất trong buổi chiều hôm nay. Kính thưa quý vị, tay trong tay họ dắt nhau trong niềm hân hoan tuyệt vời của những người đang nếm trải mật ngọt của tình yêu. Những bước đi chung đầu tiên sẽ con đường đời thật tự tin và vững vàng. Bởi họ luôn thấu hiểu được rằng tình yêu luôn mang lại những phép màu có thật sự. Các cô và cô dì chú bác cùng toàn thể các bạn trẻ nam thanh nữ tú, lời chúc sức khỏe, lời chào kính trọng nhất. Vâng, kính thưa quý vị, đúng là công cha mênh mông từ biển, nghĩa mẹ dài dằng dặc từ sông, để rồi anh gặp em người con gái chưa chồng, dầm mưa dãi nắng cho nên lòng anh thương, thương nhau để rồi yêu nhau từ bao giờ mà hôm nay chính thức đến duyên chồng vợ. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh các chị và các bạn thân mến, quý vị có biết không, vào một đêm trăng rằm sáng tỏ, dưới lũy tre là quen thuộc, nơi đây đã từng là nơi ràng buộc của bao lứa đôi trai gái thủy chung. Ở đây chúng ta có thể nghe thấy một tiếng thì thầm to nhỏ rằng, nếu em là thuyền, anh sẽ ngồi làm biển cả mênh mông để đưa em về đến bến tình yêu. Còn nếu em là một buổi chiều, anh sẽ ngồi làm ánh hoàng hôn đen ạ. Còn nếu em là cánh cò lạ, anh sẽ ngồi làm bầu trời xanh bao la, dù em có bay mỏi cánh cũng được thoát khỏi tay anh. Kính thưa quý vị, từ những lời thề non hẹn biển ấy, sự mong ước đời xưa của 3 tháng năm trẻ đời, sự mong ước của người cha, người mẹ. Và hôm nay, trong tình cảm yêu thương đó, nơi quê hương vẫn có lý trẻ làng, vẫn riêng nước cồn quê, vẫn làn khói tà tà trong nắng sớm. Hôm nay ngày lành tháng tốt, chầu cao hẹn hò, lễ thành hôn của đoàn trẻ được tổ chức tại đây, minh chứng cho tình yêu đó. Tôi xin tuyên bố, lễ thành hôn của đoàn trẻ. Gái lớn gả chồng, trải qua những chiều dài thời gian muối mặn gừng cay, và trong giờ phút hôm nay, trong tình cảm yêu thương đó, chúng ta vẫn nghĩ rằng lời chào cao hơn tất cả. Miếng chầu là đầu câu chuyện. Vâng, xin kính mời cây chầu người mẹ bao tháng năm mong ước đợi chờ. Xin kính mời người mẹ, người bác hãy bước lên sân khấu để có cây chầu ra chào quan viên hai họ. Xin chào kính mời và kính mời. Kính thưa quý vị, đúng là miếng chầu đến đĩa phu thê. Mẹ cha đã đình em về với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, hôm nay em đã có anh làm chồng. Vâng, xin kính mời người mẹ hãy bước lên sân khấu ạ. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh các chị và các bạn thân mến, đây là người mẹ đã thân sinh ra chú rể. Mẹ cũng như bao người mẹ Việt Nam khác,
vẫn khoác lên mình tà áo dài truyền thống. Và hôm nay trong những tình cảm yêu thương đó, người mẹ ra đây với những tình cảm yêu thương nhất vẫn dành tặng cho những người con, và đặc biệt là muốn gửi tới toàn thể hội trường. Đúng là miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã đình em về với anh hết rồi, áo tím áo xanh, hôm nay em đã có anh làm chồng. Đáng lẽ ra những miếng trầu cay này dành người mẹ, cô dâu, chú rể rồi người bác đưa đến tận tay từng người một, nhưng do hôn trường có phần chật hẹp nên qua cây trầu xin được nối nhịp cầu thông gia. Xin kính mời một vị đại diện đến từ dòng tộc của nhà gái hãy bước lên sân khấu để nhận cây trầu cũng như nối nhịp cầu thông gia. Trân trọng kính mời và kính mời. Vâng, xin kính mời vị đại diện đến từ gia đình hoàng nhà gái hãy cùng bước lên sân khấu ạ. Vâng, xin kính mời mẹ hãy trao cái dòng đi ạ. Xin toàn thể hội trường chúng ta hãy cho những tràng pháo tác đồng nhiệt để chúc cho tình thông gia giữa hai gia đình sẽ luôn bền chặt. Đúng là ông mong có rể và mình có dâu. Vâng, xin được cảm ơn người bác rất nhiều. Và hôm nay trong những tình cảm yêu thương đó thì xin người mời người mẹ hãy nán lại sân khấu một tí ạ. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh, các chị và các bạn thân mến. Và hôm nay trong những tình cảm yêu thương này, trong phép hình thức xin được hỏi mẹ ạ. Nhà mình hôm nay rất vui đúng không mẹ Sáu ạ? Vui ạ. Vâng ạ, xin mời mẹ con dâu của mẹ một cái đi ạ. Một lần nữa xin toàn thể hội trường chúng ta hãy cho những tràng pháo tay thật nhiệt. Đây là tình cảm mẹ rồng nàng dâu đấy quý vị. Vâng, xin được cảm ơn mẹ và người bác rất nhiều. Xin mời hai người hãy vào trong nhà để sắp xếp những công việc lại. Xin được cảm ơn cô dâu chú rể. Xin mời hai người hãy trở về bản hoa chúc của mình. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh, các chị và các bạn thân mến, chúng ta đang nhìn thấy nụ cười hạnh phúc của cô dâu chú rể. Đúng là chúc sinh chúc đứng một mình, em xin em đứng bên chồng cả sinh, đôi chân đi đứng nhẹ nhàng để ai mê mẩn vì nàng nàng ơi, ăn trầu cho thắm đôi môi, sao em lại để thắm đôi má hồng. Kính thưa quý vị, không biết cô dâu Ngọc Anh của chúng ta cười như thế nào để rồi chú rể Xuân Hùng đêm nhớ ngày thương hôm nay chính thức đưa nàng về dinh. Kính thưa quý vị, đúng là ai sinh ra quả ngọt cho ông vàng mọi cánh, ai sinh em đẹp cho lòng chàng xiến sau, mất đo chất người đò phải sang sông, đến phiên em đi lấy chồng. Và ngay sau đây một lần nữa tôi xin kính mời một vị đại diện đến từ dòng tộc của nhà gái hãy bước lên sân khấu để có đôi lời tâm sự cũng như dặn dò trong hạnh phúc đăng quang của đoàn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin chào kính mời và kính mời. Một lần nữa xin kính mời cô dâu chú rể hãy đứng dậy để đón nhận những cảm yêu thương đến từ vị đại diện dòng tộc của nhà gái. Tôi thay mặt cho nhà gái, lời đầu tiên tôi thay mặt cho nhà gái thì xin chúc là ban tổ chức, quý hai họ, hai gia đình, toàn thể hội trường lời chào kính trọng nhất. Sau đây là hôm nay là ngày lành tháng tốt, thì hai họ, hai gia đình được tổ chức ngày hạnh phúc cho hai con, hai cháu. Thì tất cả hội trường ta đều muốn hành chúc hạnh phúc cho con, cho cháu, cho chắc, cho chú. Thì tôi cũng có gì thái lời cho họ nhà gái. Xin chúc quý vị đại biểu toàn thể hội trường lời chào kính trọng nhất. Vâng, xin được cảm ơn bác rất nhiều và xin bác hãy nắm lại sân khấu một tí. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh, các chị và các bạn thân mến. Sinh con ra từ tuổi lọt lòng, mấy ngày nào còn dìu con qua từng bậc cửa. Nay con đã lấn khôn bước lên xe hoa về nhà chồng. Ai đó trong cuộc đời này đã từng làm cha, làm mẹ, không tránh khỏi phút giây xúc động bồi hồi. Như kinh Phật đã từng dạy rằng, nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Tân tạo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Và ngay sau đây tôi xin kính mời một vị đại diện đến từ dòng tộc của nhà trai hãy bước lên sân khấu để có đôi lời tâm sự cũng như dặn dò đáp lại những tình cảm yêu thương của vị đại diện đến từ dòng tộc của nhà gái. Hello. Kính thưa các vị khách quý, kính thưa bà con thông gia hai họ, kính thưa toàn thể hội trường. Hôm nay ngày 19 tháng 10 tại làng Lá Xá, xã Thạch Lâm, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, chúng ta đang long trọng tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu là Xuân Hùng và Ngọc Linh ạ. Ngọc Anh, trong thời khắc hân hoan với hạnh phúc của lứa đôi, với sự có mặt của các vị khách quý, bà con hai họ và toàn thể hội trường, chúng ta cùng chúc hạnh phúc cho hai cháu
sống đẹp, sống trọn đời hạnh phúc với tình duyên, chăm lo cho cuộc sống, toàn việc gia đình, sống đẹp đôi dâu hiền và đề thảo. Họ nhà trai chúng tôi xin nhận cháu Ngọc Anh là con dâu. Xin kính chúc các vị khách quý, bà con hai họ cùng toàn thể hốt trường dồi dào sức khỏe. Xin trân trọng cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn bác rất nhiều. Kính thưa quý vị, đó là những cái niềm phấn khởi đón dâu hiền dề thảo, biết bao tấm lòng cô chú mẹ cha. Đúng là công cha như núi ngất trời, như mẹ như nước, người người biển đông. Con ơi muốn nên thân người, lắng tai nghe lấy những lời mẹ cha. Một lần nữa xin cảm ơn những tình cảm yêu thương của hai gia đình rất nhiều. Chúc hai bác, hai đại diện, hai gia đình luôn luôn sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Xin cảm ơn rất nhiều. Xin cảm ơn cô dâu chú rể. Xin mời hai người hãy ngồi xuống. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh các chị và các bạn thân mến, hôm nay chúng ta trở về đây, trở về trong khán phòng hạnh phúc là trẻ trong chương ngày hôm nay. Những tình cảm yêu thương, những món quà âm thanh luôn là món quà tuyệt vời nhất để cùng chúc phúc cho dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Và để mở đầu chương trình ca nhạc trong buổi chiều ngày hôm nay, tôi xin giới thiệu một ca khúc rất đặc biệt đến từ một người anh của chú rể. Xin được trân trọng kính mời anh Hoàng Danh hãy cùng nhanh chân bước lên sân khấu để mở đầu chương trình ca nhạc trong buổi chiều ngày hôm nay. Trân trọng kính mời và kính mời. Và để chúc mừng cho hạnh phúc của em hôm nay, thằng Danh sẽ tới tận thượng trường một ca khúc rất là sôi động được mang tên Yêu Em Cả Trong Giấc Mơ. Hôm vừa qua vội vã, đêm đông tôi lạnh giá. Anh nhớ em ngày qua, cả trong giấc mơ vẫn còn thốn thức. Khi xa em lòng nhớ, ngày buồn đến thẫn thờ. Chỉ phút giây mà ngờ, đời trống vắng cứ xa đến quanh hiu. Vì anh yêu em khá trong giấc mơ, nên tình anh trao em là không bến bờ. Hình bóng em bay quanh đêm ngày, nhìn sâu vào nỗi nhớ, để anh mãi có em trong những đêm mơ. Vì anh yêu em khá trong giấc mơ, nên khoảnh khắc bên em đẹp bao ý thơ. Hình bóng em bay quanh đêm ngày, nhìn sâu vào nỗi nhớ, dù anh ở nơi đâu cũng nghĩ tới em khá trong giấc mơ. Make that soldier.
Và kính thưa quý vị, yêu em cả trong giấc mơ. Xin cảm ơn thông điệp mà anh Hoàng Danh gửi tới cô dâu chú rể, cũng như gửi tới toàn thể hội trường trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lần nữa xin cảm ơn anh rất nhiều. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh, các chị và các bạn thân mến, có một nhà thơ khuyết danh đã từng viết rằng: em ơi có nhớ mùa thu nào, anh dắt tay em đi dưới trời hạnh phúc. Với cái nắng quen hương vàng nhạt, xa xa uốn lượn một dòng sông, nước trong vắt như mắt em xanh thắm. Anh nhìn em với cái nhìn sâu thẳm và thầm nguyện ước ta được sống bên nhau. Nhưng hôm nay thì sao, hôm nay đã được xem nào, anh dắt em về trong niềm hạnh phúc. Kính thưa quý vị, chú rể Xuân Hùng và cô dâu Ngọc Anh, họ đã tìm ra nhau, họ đã tìm ra, họ là một nửa của đời nhau. Em là bông hồng đẹp nhất của đời anh, qua bao nhiêu tháng ngày chờ đợi nay đã thành hiện thế. Hôm nay chung một lối về, chung niềm hạnh phúc đi về có nhau. Nhà anh có một hàng cau, nhà em có một dàn chầu vấn vương. Để rồi đêm nhớ ngày thương, hôm nay hai đứa lửa hương mặn nồng. Nhân ngày vui lễ tơ hồng, đôi vòng nhẫn cưới chúng mình trao nhau. Tiếp theo chương trình, xin mời toàn thể hội trường chúng ta hướng mắt lên sân khấu để cùng chứng kiến giây phút thiêng liêng hạnh phúc nhất của đôi uyên ương. Đó chính là giây phút hai người trao cho nhau đôi vòng nhẫn cưới, để nói lên rằng hôm nay hai người đã chính thức nên vợ nên chồng. Tựa gối cúi đầu, đêm khuya chung bóng, trăng vàng sánh đôi. Và xin mời cô dâu chú rể hãy bước ra chính giữa sân khấu, hãy trao cho nhau niềm tin yêu, niềm hạnh phúc trong thời gian qua. Bao nhiêu thăng trầm, bao nhiêu khó khăn, hôm nay hai người đã trở về bên nhau. Xin tạm thời hội trường chúng ta, ai có những chiếc camera sắc nét nhất, hãy ghi lại những khoảnh khắc đẹp nhất của đôi uyên ương đi ạ. Trân trọng kính mời và kính mời. Kính thưa quý vị, bây giờ thì chú rể Xuân Hùng của chúng ta đã thỏa lòng mong ước rằng ước gì anh lấy được nàng, đành một cảnh bát tràng về xây, sẽ dọc dừng lại xây ngang, sẽ hồ bán nguyệt cho nàng rửa chân. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh, các chị và các bạn thân mến, ngay giây phút này đây, cô dâu chú rể đã chính thức thuộc về nhau. Qua bao nhiêu khó khăn của cuộc sống thì hai người ngay từ giây phút này cùng nhau bước chung trên một con đường, và sẽ có rất nhiều khó khăn, rất nhiều chông gai chờ đợi hai người ngay phía trước. Chính vì thế xin mời cô dâu chú rể hãy trao cho nhau một niềm tin, một hạnh phúc, để rồi hai người cùng dắt tay nhau đi đến bến bờ của hạnh phúc. Và một lần nữa xin mời toàn thể hội trường chúng ta hãy cho cô dâu chú rể những tràng pháo tay thật nhiều được không ạ? Vâng, xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh, các chị và các bạn thân mến, chúng ta đang sống vào những ngày đầu tiên của mùa thu. Những cái nắng không còn chói chang như mùa hạ và những cơn mưa dính se lạnh, để cho ta cảm nhận được rằng tình yêu luôn là một hơi thở ấm áp để giúp con người gần gũi nhau hơn. Và tiếp theo chương trình, tôi xin giới thiệu những món quà, những tình cảm yêu thương đến từ gia đình họ nhà gái. Xin được trân trọng kính mời món quà của bố mẹ và anh chị Liên Thế và chị gái Hoài hãy cùng bước lên sân khấu để cùng thân tặng cô dâu chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Trân trọng kính mời và kính mời. Là chú rể khéo đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Và ngay lúc này đây, tôi xin giới thiệu một món quà rất đặc biệt đến từ gia đình Hoàng Nhà Gái. Đó là một người bạn thân của cô dâu, do đang ở đảo xa không về được nên sẽ có một vị đại diện lên có món quà thân tặng hai bạn trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin chào quý mời và kính mời. Chú rể khéo đôi
đúng là cả đời mẹ chắt chiu từng ngàn thóc, mong dành tặng hai đứa buổi hôm nay. Con này mẹ tặng hai con, mong dành hai đứa sắc son một đời. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh các chị và các bạn thân mến, đúng là trầu vàng sánh với cao xanh, tình anh sánh với duyên nàng đẹp đôi. Nhớ xưa cái tuổi nằm nôi, nhớ ai nuôi dưỡng có ngày hôm nay. Cả đời mẹ gánh nhọc nhằn, cho con khôn lớn nên danh với đời. Tình thương cao cả của người, theo con từ tuổi nằm nôi tới ra. Vâng, xin được thay lời cho cô dâu chú rể, xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới những món quà, những tình cảm yêu thương đến từ gia đình và nhà gái. Và tiếp theo chương trình, tôi xin giới thiệu một món quà đến từ gia đình và nhà trai, đó là món quà của bác Nguyễn Đức Trình và mẹ Phạm Thị Sáu. Hãy cùng bước lên sân khấu để thăm tặng cô dâu chú rể trong buổi chiều hôm nay. Trân trọng kính mời. Xin được khai lời cho các dâu chú rể, xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới những món quà, những tình cảm yêu thương của người mẹ rất nhiều. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh các chị và các bạn thân mến, tiếp theo chương trình tôi xin giới thiệu món quà cô bố chú rể Xuân Hùng. Ở Vinh cũng có một món quà thân tặng cô dâu chú rể trong buổi chương trình hôm nay, và O Vinh thay mặt cho gia đình Hà Nội tặng hai cháu những món quà, những tình cảm yêu thương. Và xin được trân trọng kính mời tất cả những món quà, những tình cảm yêu thương đến từ gia đình và nhà trai, hãy cùng bước lên sân khấu để cùng thân tặng cô dâu chú rể trong buổi chương trình hôm nay. Trân trọng kính mời và kính mời. Chúng ta hãy cho những tràng pháo tay thật nhiều được không ạ? Xin thay lời cho cô dâu chú rể, xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới những món quà, những tình cảm yêu thương. Đây là những món quà vật chất, những món quà tinh thần giúp cho cô dâu chú rể vững bước hơn trên chặng đường tương lai. Xin được cảm ơn rất nhiều. Và tiếp theo chương trình, tôi xin giới thiệu một món quà rất rất đặc biệt đến từ hội bàn lớp 9B, là lớp học cũ của chú rể ạ. Hãy bước lên sân khấu để cùng thân tặng cô dâu chú rể trong buổi chương trình ngày hôm nay. Xin chào và kính mời. Hôm nay là ngày vui của hai bạn, thì mình thay mặt lớp 9B tặng hai bạn món quà và gửi tới hội trường bạn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
buồn nào quay tơ đến bát xưa đợi lời chờ. Đức là một người bạn rất thân của chú rể, và ngày hôm nay là có một dịp rất là đặc biệt là ngày cưới của dâu chú rể, nên là Quý Đức xin gửi tới quý vị một ca khúc, và ngay sau đây xin giới thiệu một người bạn song ca sẽ cùng gửi tới toàn thể hội trường ca khúc qua đêm nay. Xin mời toàn thể hội trường chúng ta cùng thưởng thức, và ngay sau đây xin được trân trọng kính mời chị Lena hãy cùng nhanh chân bước lên sân khấu để cùng thể hiện những ca khúc thật hay. Trân trọng kính mời. Sóng gió sẽ về với mây ngàn, rời đi yêu thương ta hãy khép mi nỗi buồn. Sương thẳm tròn mắt em là ánh mắt của anh, nhìn em mơ yếm những rung động trái tim. Qua đêm nay sương gió sẽ về với mây ngàn, phải không em ơi, anh ước bao lâu lắm rồi. Sương đôi và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Sóng gió sẽ về với mấy ngàn, rời đi yêu thương ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh, nhìn em mâu yếm những rung động trái tim yêu. Qua đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời, phải không anh ơi, mong ước bao lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để sớm mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Và xin cảm ơn toàn thể hội trường chúng ta đã thưởng thức. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh, các chị và các bạn thân mến, tình yêu luôn để đề tài muôn thủ của thi ca. Và không ít nhà văn, nhà thơ đã tốn rất nhiều giấy mực để nói về tình yêu. Như nhà thơ Xuân Diệu đã từng thốt lên rằng: đố ai định nghĩa được tình yêu, có nghĩa gì đâu một buổi chiều, nó chiếm hồn ta bằng nắng nhẹ, bằng mây nhẹ nhẹ gió hiu hiu. Kính thưa quý vị, những ca khúc về tình yêu, những giai điệu về tình yêu và những ca từ về tình yêu luôn là món quà tuyệt vời nhất quý vị chúng ta dành tặng cho dâu chú rể trong chương ngày hôm nay. Và để tiếp nối chương trình ca nhạc, ngay sau đây tôi xin được trân trọng kính mời dòng ca Thế Duẩn hãy cùng nhanh chân bước lên sân khấu để tiếp nối chương trình ca nhạc trong buổi chương ngày hôm nay. Trân trọng kính mời và kính mời. Đầu tiên cho phép thiết diện xin kính tới tất cả mọi người trong quá trình ngày hôm nay một công tác chúc khỏe và được sáng sóng nhất. Còn ngoài để tới chương trình một ngày phúc cho hoa đôi đang sẽ tới. Thiết diện xin kính tới tất cả mọi người một ca khúc được mang tên Lời Tỏ Tình. Thế hoàn thận lòng anh yêu em thủy chung, bao hương hoa tình yêu thắm nồng đón tim thành thơ. Trong giấc mơ thơm nồng gọi ông đứng lại hỏi nhạc. Bao đông thương thôi trần gian anh gom vào mây. Bao dân cơn đói nghèo này đưa đến vi thuyền đi. Biết thương anh buồn tay bút thần anh bao hoa tranh. Đem sức trai xây đền đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật đồng nàng bằng tình yêu say đắm. Không dối gian, không lọng lừa, không ngắn lo, không chần chừ. Cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian. Thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình. Trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Em không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh. Trong muôn đêm trong vạn ngày đông sang tây nào ai. Tia ra về chào thua nói gì đố mô đừng mong. Anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên chi cho cùng thì anh đây number one. Không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Điều không thể thiếu các dịp trong các dịp lễ hội lễ Tết. Hôm nay nơi tình cảm yêu thương vẫn tràn đầy, cô dâu chú rể không thể thiếu rượu hồng. Và tiếp theo chương trình xin mời toàn thể hội trường chúng ta hướng mắt lên sân khấu để cùng cô dâu chú rể sắp rượu hồng khát thiệt. Xin mời cô dâu chú rể hãy cùng đứng dậy để chinh phục tháp rượu hạnh phúc trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin chào quý mời và kính mời. Kính thưa quý vị, trong lúc cô dâu chú rể cùng chinh phục tháp rượu hạnh phúc, xin mời toàn thể hội trường chúng ta hãy cùng rót ra ly rượu để cùng chúc phúc cô dâu chú rể trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin chào quý mời và kính mời ạ. Những ly rượu hạnh phúc của quý vị đâu ạ? Đâu ạ? Chúng tôi muốn nhìn thấy cánh tay của quý vị ạ. Vâng ạ, xin kính mời toàn thể hội trường chúng ta hãy khui chai rượu trên bàn, hãy cùng khai ra những chén rượu để cùng chúc phúc cho đoàn trẻ trong hội trường ngày hôm nay. Kính mời và kính mời. Cho em ngày bình yên.
Vâng, xin kính mời cô dâu chú rể hãy cùng nâng nhẹ bàn tay nhau, hãy chinh phục cáp rượu hạnh phúc trong buổi sáng ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, rượu được biểu tượng cho sự ân ái nồng cháy của tình yêu. Những dòng rượu đang chảy được ví như nước, nhưng mật ngọt, nước để tình yêu thật tươi thắm, và mật ngọt để tô điểm cho hạnh phúc mai sau. Đúng là rượu nồng kết nghĩa phu thê, tình trao nồng đắm duyên kể với nhau, cùng chung bước đến mai sau, thủy chung chung thủy sắc vào tình yêu. Và xin tạm thời chúng ta, hãy cùng rót ra ly rượu hạnh phúc ạ. Vâng ạ, những ly rượu hạnh phúc của quý vị đó ạ. Đó ạ, chúng tôi vừa nhìn thấy cánh tay của quý vị ạ. Vâng ạ, rất nhiều cánh tay đã giơ lên. Và chúng tôi sẽ bắt nhịp cho quý vị ạ. Vâng, chúng tôi sẽ bắt nhịp cho quý vị ạ. Vâng ạ, 2, 3, vô 2, 3, vô 2, 3, uống. Và xin mời con dâu chú rể ạ, hãy cùng uống cả những tình yêu hạnh phúc. Trong thời gian qua bao nhiêu thăng trầm, bao nhiêu khó khăn, hai người đã trở về với nhau. Và xin mời toàn thể hội trường chúng ta, hãy cùng uống cả những tình yêu hạnh phúc đi ạ. Chân dọc quý vị. Kính thưa quý vị, kính thưa các anh, các chị và các bạn thân mến, trên tay ban tổ chức tôi có rất nhiều những ca khúc, rất nhiều tình cảm yêu thương quý vị dành tặng cho dâu chú rể trong buổi chiều ngày hôm nay. Nhưng kính thưa quý vị, lời ca tiếng hát còn vang xa, vui lắm, đẹp lắm, điều kiện thời gian không cho phép. Cho tôi thay mặt gia đình, ban nhạc Đức Thành xin chúc cho cô dâu chú rể thật là bách niên giai lão một nhà đoàn viên. Chúc cho dâu Thảo dạy hiền, tương lai hạnh phúc gắn liền núi sông. Chúc cho các cô các chị hạnh phúc tươi trẻ ngọt lành như xuân, bạn bè thân hữu xa gần, lời chúc sức khỏe muôn phần vui tươi. Một lần nữa tôi xin cảm ơn mọi người đã đem lòng nhân ái về đây để buổi lễ nhuộm đầy sắc hoa, vui trong tiếng hát lời ca, tình này để lại nồng nàn hơi xưa. Vâng, tôi xin báo lời thưa, liên hoan buổi lễ đến giờ thành công, bạn bè Nam Bắc từ đông, mừng cho bạn hạnh phúc. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Xin cảm ơn cô dâu chú rể. Xin mời hai người hãy cầm ly rượu hồng, hãy tới tiếng bàn tiền một để cảm ơn quý vị. Cảm ơn mọi người bước chút thời gian vàng ngọc ở đây để dự lễ thành hôn của anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay. Và xin toàn thể hội trường chúng ta hãy nghỉ giải lao trong 1 phút để gia đình chuẩn bị tiệc rượu. Xin chào kính mời và kính mời. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè. Ta cùng nâng ly 1 2 3 vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơm. 1 2 3 vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1 2 3 vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok, cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè. Ta cùng nâng ly 1 2 3 vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơm. 1 2 3 vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu.
nhạc sống sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng viên hương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh cái duyên đôi mình, cả hai họ đều tươi như hoa, tận rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên đồng, mãi bên nhau trong con đầy dù thơm nồng nắng ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời ngày khăn đấm đội tóc ngày đôi cuốc mộc với chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh mừng em nhé hạnh phúc mừng anh nhé tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi lễ ra mắt tay trong tay chiếc nhân sinh cái duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa tận rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người vụn trăm năm thắm duyên đồng mãi bên nhau trong con đầy nhà dồn tiếng cười ai vui quá dù thơm nồng nắng ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời sống sinh nhạc vui quá vui tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi lễ ra mắt tay trong tay chiếc nhân sinh cái duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa thật rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người vụn trăm năm thắm duyên đồng mãi bên nhau trong con đầy dồn tiếng cười vui quá vui.
sao vẫn vơ. Anh nghe con tim say men tình ai, em yêu dấu ai, tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời thật nên thơ, tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối. Điều gì người yêu anh ơi biết không, em mong chờ anh đến bên em, từng phút em mong chờ thôi mãi luôn như mơ. Yêu nhau mãi luôn nhé em, đừng xa cách hai phương trời. Đêm nay chúng ta có nhau, cuộc đời chúng ta có nhau. Em ơi hãy tin, hãy tin, dù cuộc đời còn buồn phiền nhiều, em luôn có anh, ta luôn có nhau mãi mãi. Em ơi sát vai với nhau, cùng đi hết bao đau buồn. Sáng tươi vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gai, ta yêu nhau yêu mãi luôn nhé. Say men tình ai, em yêu dấu ơi, tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời thật nên thơ, tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối. Điều gì người yêu anh ơi biết không, em mong chờ anh đến. Mãi luôn như mơ người yêu ơi. Yêu nhau mãi luôn nhé em, đừng xa cách hai phương trời. Đêm nay chúng ta có nhau, cuộc đời chúng ta có nhau. Em ơi hãy tin, dù cuộc đời còn buồn phiền nhiều, em luôn có anh, ta luôn có nhau mãi mãi. Với nhau cùng đi hết bao đau buồn, tương lai vẫn luôn sáng tươi, vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gai, ta yêu nhau yêu mãi luôn nhé. Có nhiều mãi mãi. Em ơi sát vai với nhau, cùng đi hết bao đau buồn, tương lai vẫn luôn sáng tươi, vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gai, ta yêu nhau yêu mãi. Thank you.
cảm ơn em, tình yêu của anh đã mang đến phút giây diệu kỳ, cho nụ cười hé nở trên môi, cho cuộc đời một sức sống mới. Cảm ơn em, tình yêu của anh. Cảm ơn em, tình yêu của anh. Một nụ hôn ngọt ngào ấm áp, xua tan đi lạnh giá mùa đông, cho nụ hồng tung cánh đón xuân về. Cảm ơn em, một mùa xuân tình yêu của anh. Bên nhau cùng bao yêu thương nồng nàn, dù phong ba bao tố không làm tình yêu phai tàn. Xin cho mai sau bên em tình này không